video này thì ta sẽ tạo một shader giúp chuyển qua lại giữa hai màu tự động theo thời gian thực, và mình sẽ áp dụng nó để làm cho chiếc đĩa trên màn ảnh phát sáng long lanh lấp lánh kiêu sa. Bạn sẽ cần cài đặt Unity phiên bản từ 2019.1 trở lên và một project mới sử dụng template Universal Render Pipeline, tức là URP. Nếu bạn nhìn thấy chiếc đĩa này quen quen thì đúng rồi đấy. Nó được tạo ra bởi tác giả Ride42 với cảm hứng từ bộ phim nổi tiếng là Tron Legacy. Trước khi bắt đầu thì bạn nên download mình chiếc đĩa này từ đường link trong phần mô tả. Một vài texture gốc thì cần được xử lý trước khi import vào Unity. Bạn có thể tự làm hoặc download các texture đã được xử lý sẵn ở trang Patreon. Giờ thì hãy thử xem ý tưởng chủ đạo của shader này trước đã nhé. Tưởng tượng rằng ta có hai màu và ta có thể pha trộn chúng lại với nhau theo một tỷ lệ nào đó. Khi đổ màu này nhiều hơn màu kia thì nó sẽ ảnh hưởng nhiều hơn tới màu sau cùng. Hãy coi hai màu như là hai quả cân. Cán cân ngả về bên nào nhiều hơn thì màu đó đóng góp nhiều hơn. Và mixing factor chính là tỷ lệ đóng góp của màu thứ hai. Trong shader thì mình sẽ sử dụng tỷ lệ nằm trong khoảng 0 đến 1, tương ứng với khoảng từ 0% đến 100%. Để đổi màu theo thời gian thì ta chỉ cần điều chỉnh tỷ lệ pha màu T từ 0 chạy đến 1, rồi sau đó đảo chiều ngược lại. Cứ lặp đi lặp lại quá trình này thì ta sẽ tạo được hiệu ứng nhấp nháy thôi. Mình có một thử thách dành cho bạn đây. Hãy tạo shader mong muốn mà chỉ dựa trên shader này thôi. Cụ thể thì ta sẽ làm các bước sau đây. Đầu tiên thì mình sẽ tạo một shader graph, sau đó thì mình sẽ tạo một material để gắn với shader graph này. Hai bước này mình sẽ không đi quá sâu để bạn tự tìm hiểu nhé. Bước thứ ba, mình sẽ gắn material cho chiếc đĩa. Tiếp theo mình sẽ chỉ định hai màu để pha, và cuối cùng thì mình sẽ thay đổi tỷ lệ pha màu tự động theo thời gian. Đầu tiên là mình sẽ tạo một shader graph. Ở cửa sổ Project trong Unity, click nút Create, chọn Shader, PBR Graph vì ta cần một shader dạng PBR trong bài này. Đặt tên cho file shader graph mới tạo, ví dụ như là Glow. Bạn có thể double click file đó để mở nó ra. Bạn sẽ thấy một node gọi là PBR Master ở giữa một vùng trống không. Đó chính là khu vực shader graph mà mình sẽ thao tác. Bạn nên tạo một thư mục riêng để chứa file shader graph này. Có hai cách quản lý cấu trúc thư mục phổ biến. Cách thứ nhất là quản lý theo loại file, tức là mình sẽ có một thư mục riêng dành cho các shader, một thư mục riêng dành cho các material và một thư mục khác dành cho các texture. Cách thứ hai là mình nhét tất cả những file liên quan vào nhau trong một thư mục mà không phân biệt loại file. Ví dụ như là toàn bộ shader, material và mesh của một vật thể hay là một nhân vật, mình sẽ để chung một thư mục. Bạn hãy tự chọn cách quản lý cấu trúc thư mục phù hợp với nhu cầu của mình. Còn mình thì sẽ chọn cách thứ nhất. Bước 2, mình sẽ tạo một material để sử dụng shader mới. Chọn file shader graph mới tạo, click chuột phải, chọn Create, chọn Material. Bạn sẽ thấy material mới được tạo ra đã được gắn sẵn shader. Đó chính là shader graph đã chọn. Bạn hãy đặt tên cho file material, ví dụ như là Glow gạch dưới Tron This Light gạch dưới Matte. Khi đặt tên file thì hãy nghĩ tới cách mà bạn sẽ tìm kiếm nó sau này. Có thể bạn sẽ dần làm quen với việc gọi là quy tắc đặt tên, thuật ngữ tiếng Anh là naming convention. Đó là cách mà dân chuyên nghiệp quản lý các file đấy. Bước 3, mình sẽ gán material cho chiếc đĩa này. Chiếc đĩa này sử dụng hai material, một cho phần thân tối màu và cái còn lại thì dành cho phần lưỡi dao phát sáng. Với phần thân đĩa thì ta chỉ cần sử dụng shader list tiêu chuẩn với các texture PBR đính kèm thôi. Còn với phần lưỡi dao thì ta sẽ sử dụng material vừa mới tạo. Sau khi tự thiết lập scene với camera, ánh sáng và material thì bạn đã sẵn sàng để thực sự làm việc với shader graph rồi. Kể từ giờ trở đi, bất kỳ một thay đổi nào trong shader graph cũng sẽ được cập nhật ngay trong scene và bạn có thể preview nó ngay lập tức. Bước tiếp theo mình sẽ chỉ định hai màu sẽ pha. Mình đã đề cập tới các kiểu dữ liệu khi giới thiệu về port rồi. Giờ thì mình sẽ giới thiệu một vài kiểu thường dùng cho bạn. Đầu tiên mình sẽ xem các kiểu liên quan tới số. Vector 1 chỉ là một con số thôi. Vector 2 thì là một cặp hai con số. Vector 3 và Vector 4 là các bộ gồm 3 và 4 con số. Rất dễ hiểu. Slider thì cũng là một con số nhưng mà có thêm quy định giới hạn khoảng giá trị. Tôi thì thường dùng slider thay cho Vector 1 vì thao tác nó thuận lợi hơn. Và đúng là các con số thì rất khô khan, không có gì nhiều để nói về chúng cả. Nên mình sẽ chuyển sang tìm hiểu các kiểu dữ liệu khác đặc sắc hơn, chẳng hạn như là màu. Kiểu Color giúp định nghĩa một màu với định dạng RGBA, còn kiểu Gradient thì giúp định nghĩa một dải màu gradient giữa nhiều màu. Loại dữ liệu gradient này thì chỉ có thể thay đổi giá trị bên trong shader graph hoặc ít nhất là cho tới thời điểm này. Và không thể nào mà không nhắc tới kiểu texture được. Nó được sử dụng để chỉ định texture sẽ được dùng trong mỗi shader. Trong số này thì Color là một loại rất đặc biệt. Thực tế thì nó là một bộ 4 con số, tức là một vector 4. Ngạc nhiên chưa? Mỗi màu kỹ thuật số thì được định nghĩa bởi 4 kênh đỏ, xanh lá, xanh dương và alpha. Mỗi kênh này giữ một giá trị số nằm trong khoảng từ 0 cho đến 255 hay dạng hexa thường gặp hơn là 00 cho đến FF như bạn thường dùng. Còn trong shader thì các con số này sẽ được map sang khoảng từ 0 tới 1
Vì thế một màu cũng chỉ là một bộ gồm 4 con số nằm giữa 0 với 1 thôi. Đó chính là lý do tại sao kiểu color lại tương thích với kiểu vector 4. Nhìn kỹ nhé, bạn sẽ thấy mỗi kiểu dữ liệu lại có một màu riêng trên port. Nếu tinh ý hơn, bạn sẽ thấy các port kiểu color và vector 4 đều có cùng một màu. Những port cùng màu sẽ tương thích với nhau. Hơn thế nữa, toàn bộ các kiểu số thì đều tương thích với nhau thông qua hai cơ chế là promote và trong kết. Bạn có thể xem toàn bộ các kiểu dữ liệu và màu tương ứng với từng kiểu dữ liệu trên tài liệu của shader graph. Giờ thì ta đã biết khá nhiều về các kiểu dữ liệu và đặc biệt là màu rồi. Hãy chỉ định hai màu sẽ pha bằng cách tạo hai nốt có kiểu color trong shader graph. Trong shader graph, bạn hãy click chuột phải create node color, lặp lại để tạo ra màu thứ hai. Sau đó bạn có thể tùy ý đổi màu sang màu mình mong muốn. Hãy thử nối một trong hai màu đó với port albedo của node master và click vào nút set access xem sao. Bạn sẽ thấy chiếc đĩa trên scene sẽ chuyển sang màu mới ngay lập tức. Và đó là cách mà shader graph hoạt động. Các node chỉ là phương tiện để xử lý và luân chuyển dữ liệu tới các port của node master thôi. Đó là lý do tại sao bạn cần xem video phần 1 để biết mình cần sử dụng thuộc tính albedo hay là smoothness hay là normal ở master node. Sang bước tiếp theo nhé. Ta biết rằng màu chỉ là một vector 4 chiều và với hai màu hiện có thì ta có thể hình thành nên 4 cặp số tương ứng với 4 kênh là đỏ, xanh lá, xanh dương và alpha. Và việc pha màu thực ra chỉ là một phép tính được áp dụng cho từng kênh màu này mà thôi. Công thức chung được dùng cho cả 4 cặp số này sẽ là công thức như trên màn hình. Trong đó A và B là một cặp số của kênh tương ứng, còn T là tỷ lệ pha màu. Mình cũng không cần quá quan tâm tới công thức này đâu, vì shader graph đã có một nốt để tính hộ chúng ta theo đúng công thức này rồi. Nốt đó có tên là gọi là lớp, viết tắt của nội duy tuyến tính, chính là tên gọi của công thức này. Vậy để pha hai màu đang có thì ta sẽ làm như sau. Đầu tiên mình sẽ tạo một nốt lớp, sau đó gắn hai màu lần lượt vào hai port A và B của nốt lớp, vì đó là hai giá trị mà mình muốn pha trộn. Tiếp theo mình cần một con số đóng vai trò là tỷ lệ pha màu. Các lựa chọn mình có là vector 1 và slider. Trong trường hợp này mình muốn giới hạn tỷ lệ pha màu trong khoảng từ 0 tới 1, tương đương từ 0% tới 100%, nên mình sẽ chọn slider để đảm bảo giá trị nằm trong khoảng giới hạn. Sau khi tạo một nốt slider với khoảng 0,1 và gắn vào port T của nốt lớp, bạn có thể thử kéo thanh slider để thay đổi giá trị của T và bạn sẽ thấy màu được pha hiện lên ngay dưới nốt lớp. Cuối cùng thì mình chỉ cần lấy cái màu được pha này, tức là output port của nốt lớp, gắn vào làm màu albedo của nốt master là xong. Nhớ ấn vào nút Save Asset để cập nhật shader cho chiếc đĩa ở trên scene nhé. Giờ thì bạn hãy ngồi ngay ngắn tập trung nghe mình giải thích đoạn xoắn não này. Màu A là một bộ 4 con số và màu B cũng thế. Vậy là mình sẽ có 4 cặp số. Vậy để pha hai màu A và B thì mình phải cần tới 4 tỷ lệ T, trong khi mình chỉ đang có một con số duy nhất từ slider thôi. Không vấn đề gì, nhờ có cơ chế promote tự động của shader graph mà một con số từ node slider đã được copy thành 4 con số trong vector 4 rồi. Bằng chứng là edge nối từ port màu xanh của slider đã dần chuyển sang màu hồng của vector 4 khi gần chạm tới nốt lớp. Đừng quá lo lắng nếu bạn chưa hiểu thì cứ cày view cho mình vài lần là hiểu thôi. Ở bước này thì thực ra là mình đã có thể thay đổi màu sau cùng rồi đấy, nhưng mà mình sẽ phải kéo thanh slider thủ công thì mới thay đổi được tỷ lệ pha màu. Còn ở bước tiếp theo thì mình sẽ để cho thời gian thay đổi tỷ lệ này giúp mình. Node time, tức nốt thời gian, thực tế chỉ là một con số đếm số giây đã trôi qua tính từ ngày đầu tiên của năm 1970. Vì thế nó rất lớn và vẫn đang tiếp tục tăng dần, nên mình buộc lòng phải coi nó là một con số vô giới hạn. Mặt khác, tỷ lệ pha màu của ta lại chỉ nằm khiêm tốn trong một khoảng cố định thôi. Vì thế, để chuyển đổi thời gian thành tỷ lệ pha màu, ta phải tìm được một hàm số có thể chuyển đổi bất kỳ số nào thành một số chỉ nằm trong khoảng giới hạn mà ta muốn thôi. Hàm sin là một hàm như thế. Nó biến một số x bất kỳ thành một số nằm trong khoảng từ -1 đến 1 và quá trình này được lặp đi lặp lại. Hơn thế nữa thì đồ thị của sóng hình sin rất mềm mại, nó khiến cho việc thay đổi chiều biến thiên của các giá trị diễn ra từ từ. Trong animation thì có một quy tắc gọi là easing, yêu cầu việc thay đổi tốc độ không được diễn ra quá đột ngột hay là quá gấp. Giống như khi bạn ném một quả bóng lên trời, nó sẽ chuyển động chậm lại theo trọng lực rồi bắt đầu rơi xuống từ từ. Trong quá trình rơi xuống thì quả bóng sẽ tăng tốc để rơi ngày càng nhanh. Sóng sin là một lựa chọn hoàn hảo trong tình huống này. Và điều này sẽ được thực hiện tương đối dễ dàng trong shader graph. Bạn chỉ cần tạo ra node time thì sẽ thấy ngay port sin time sẵn rồi. Mình chỉ cần sử dụng port sin time làm tỷ lệ pha màu, tức là nối port đó với port T của node lớp, thế là xong. Rồi, ngả lưng ra và chiêm ngưỡng hai màu được pha trộn tự động theo thời gian luôn nhé. Nhưng mà hình như có cái gì đó sai sai thì phải. Màu thứ nhất dường như chiếm sóng hơi nhiều ấy. Để tìm ra lỗi sai trong trường hợp này thì mình sẽ giả lập giá trị của hàm sin bằng một slider để xem khi mình thay đổi slider giống như cách mà hàm sin time thay đổi thì nốt lớp sẽ thay đổi như thế nào. Cụ thể là mình sẽ tạo một nốt slider có khoảng từ -1 tới 1 giống với hàm sin và nối với port T của nốt lớp.
Sau đó thì mình đã phát hiện ra rằng toàn bộ các giá trị số mà nhỏ hơn 0 ở nốt slider thì đều dẫn tới màu thứ nhất ở nốt lớp, chứ màu thứ hai thì hoàn toàn không có mặt gì cả. Bằng cách tham khảo tài liệu của shader graph thì mình được biết rằng giá trị của Porte trong nốt lớp sẽ luôn luôn bị kẹp trong khoảng từ 0 tới 1, tức là tất cả các số không nằm trong khoảng này đều bị ép về số hợp lệ gần nhất. Có nghĩa là những số âm thì sẽ bị ép thành 0, còn những số lớn hơn 1 thì sẽ bị ép thành 1. Và đây chính là nguyên nhân dẫn tới lỗi. Toàn bộ nửa dưới của sóng sin, tức là những số âm, đều bị đập bẹt và ép về số 0 cho vừa với khoảng 0,1 của Porte. Và tỷ lệ pha màu bằng 0, nghĩa là màu thứ hai không hề góp mặt, còn màu thứ nhất thì chiếm tỷ lệ 100%. Chính là cái màu mà mình nhìn thấy ở nốt lớp khi gặp lỗi này. Và để sửa lỗi thì mình chỉ cần dịch cái sóng sin lên phía trên theo trục dọc và bóp nó lại cho vừa với khoảng 0,1 là được. Thao tác này được gọi là remap, còn dân chuyên toán thì gọi hàm chuyển đổi này là đơn ánh. Ôi, nhắc đến toán thấy đau não rồi. Thôi quay lại với shader graph nhé. Đầu tiên là mình tạo nốt remap này, sau đó gắn port sin time vào input của remap này. Thiết lập mặc định của nốt remap thì đã cho phép mình chuyển đổi khoảng -11 sang 0,1 rồi, nên mình không cần chỉnh sửa gì thêm. Và cuối cùng thì mình chỉ cần lấy kết quả của nốt remap làm tỷ lệ pha màu. Kết quả thu được là một chiếc đĩa nhấp nháy đúng như mục tiêu đề ra. Vậy là bạn đã hoàn thành 100% nhiệm vụ rồi đấy. Bravo! Trong phim Tron thì nhân vật chính sử dụng chiếc đĩa phát sáng màu xanh, còn nhân vật phản diện sử dụng chiếc đĩa màu đỏ cơ. Chẳng lẽ bây giờ mình lại phải tạo thêm một shader chỉ để đổi màu à? Không cần. Mình có thể đưa hai màu trong shader graph ra ngoài để thay đổi tùy ý trong các material khác nhau. Và mình sẽ làm điều đó bằng tính năng blackboard của shader graph.